Trước khi ông ta xuống, hãy đưa ngay thay phiếu thanh toán cho tôi. Không cần đâu, sẽ ổn thôi. Chúng ta sẽ sắp xếp ngay cho ông một phòng khác. Đó là phòng tốt nhất ở khách sạn này. Tôi sẽ cho ông ta ở phòng cuối. Không, Mary, tôi muốn thanh toán ngay. Tôi không muốn đâu. Đừng đi, ông Martin. Tôi còn có hẹn với người ta. Vâng, thưa ông muốn gì? Tôi không mặc đâu. Tôi rất vinh dự vì ông nghĩ đến tôi. Cảm ơn. Xem này. Chào các chiến hữu. Chào đại ca. Nghe tin đại ca ra. Bọn em tức tốc về ngay đây. Thằng Sancho đâu? Đừng đợi Sancho. 4 năm nữa nó mới về. Nó đang ngồi tù 4 năm. Không may cho nó, nhưng chúng ta thì không đến nỗi. Đã bị túm rồi thì còn gì nữa. Thế bây giờ tính sao? Nghe đây. Một nhà băng ở El Paso. Coi đây. Cái này là bên trong nhà băng. Nido là một cái sắt nặng 3 tấn và không thể dùng chất nổ để phá được. Đây là chỗ của 2 tay thu ngân. Đây là cái bàn của tay quản lý. Ngay phía sau là cái tủ chứa đủ mọi loại rượu để mời bọn khách giàu có. Đó là cửa chính và đối diện là bức tường đôi. Thế thì sao? Nào rắc đi. Giả sử ta hạ được 2 tên thu ngân và tên quản lý, thì vài phút sau ta sẽ là ông chủ nhà băng. Vậy thì sao? Đại ca chỉ là mất thời gian. Phải, chỉ mất thời gian thôi. Đặc biệt là nếu muốn mở cái két sắt đó, phải xài rất nhiều thuốc nổ. Nhưng tiền sẽ bị nổ tung hết. Và cả bọn mày cũng tan xác luôn. Hơn nữa, chỉ có mỗi cái sắt đó, nhưng không có nghĩa là có tiền trong đó. Để bọn bay hiểu rõ ý tao, tao muốn nhắc một câu chuyện ngụ ngôn. Ngày xưa, có một gã thợ mộc. Tụi bay cho rằng thợ mộc không làm ra tiền hả? Không à, tụi bay lầm rồi. Gã này kiếm được khối tiền vì gã chuyên đóng két đựng tiền. Có một ông chủ nhà băng nọ quyết định đóng một cái két được làm giả như một cái tủ rượu bằng gỗ. Để thực hiện ý định, tay chủ nhà băng nọ bèn gọi gã thợ mộc đến làm. Và một ngày kia, định mệnh an bài, gã thợ mộc đi đến nhà băng El Paso. Thế hắn thấy cái gì ở đó nào? Cái tủ rượu. Vì chính tay hắn đóng tủ rượu nên hắn nhận ra ngay. Từ hôm đó hắn không đóng bàn ghế nữa, bởi vì hắn có chuyện khác để làm. Đó là một ý nghĩa điên rồ. Ngày qua ngày. Hắn dọn lần tiền trong đó. Cứ thế
và lấy hết tiền. Chắc tụi bay nghĩ gã thợ mộc may mắn, rằng hắn may mắn vào đúng cái nhà băng đó. Không phải thế đâu. Vận may của hắn kết thúc vào ngày hôm đó, bởi vì sau đó, khi ở tù, hắn gặp phải tao. Gã thợ mộc kể tao nghe câu chuyện đây, và tao kể cho tụi bay nghe. Tiền không ở trong cái sắt, mà ở ngay đây. Trong đó có gần 1 triệu đô la. Đồng nghiệp của ông ở Tucum Cari có số tiền gửi nhiều nhất ở bang. Đúng vậy, thưa ngài Montag. Ở nhà băng El Paso này, chúng tôi có ký quỹ là nửa triệu đô la. Ra thế, có đủ an toàn để giữ dư tiền đến thế không? Một khi gửi tiền vào đây, ngài có thể ngồi yên giấc đấy. Hơn nữa, khi nhà băng đóng cửa, còn luôn có nhân viên và đội tuần tra bên ngoài. Nhà băng ở San Francisco cũng không được bảo vệ kỹ đến thế. Đúng vậy, thật ra là cướp nhà băng này là chuyện xa vời. Chỉ có thằng ngu mới tính chuyện đó. Phải. Hoặc chỉ có kẻ điên mới làm chuyện đó. Tránh ra, tránh ra. Có thêm tin đấy, anh bạn. Thêm một kẻ lạ mặt vào thị trấn à? Vâng, tôi còn biết chuyện khác nữa. Có một kẻ lạ nào đến mà tôi không báo cho ông biết đâu. Nghe này, thằng nhóc. Tao muốn biết chúng có tất cả bao nhiêu thằng. Lúc trước thì 2, bây giờ thêm 2 thằng nữa. Ở đâu? Trong quán rượu.
Whisky, sao ông lại chọn quán của tôi để tự tử hả? Tôi biết hắn, ông còn sống là phép lạ đấy. Tại sao một thằng đeo súng như hắn lại nhìn nhụng như thế chứ? Thật là lạ. Thằng gù mà không bắt ông, chắc là vì lý do rất rất quan trọng. Thế thôi. Tôi sẽ nghĩ lại. Ngân hàng El Paso. Một, hai, ba, bốn, năm. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 và 33. Anh em nhà Mullen bị sát thủ giết chết lấy thưởng. Không biết. Không biết. Coi nào. Tôi không biết hắn. Tôi không biết hắn. Ai ông cũng biết mà. Tôi không còn biết ai cả. Tôi chết rồi, hiểu không? Có dạo tôi biết tất cả mọi người. Nhưng đó là chuyện xưa. Chỗ này toàn là thảo nguyên. Nhưng bây giờ ai cũng vội vã cả. Phải, với các chuyến xe lửa vô tích sự của ông. Thật kinh tởm. Một ngày nọ, có kẻ đến nói với tôi, nhà tiên tri, đường xe lửa sẽ đi qua ngay sau nhà ông. Thế à? Tôi hỏi. Phải, hắn đáp. Mọi chiếc xe lửa sẽ đi ngang qua đây. Nên tốt hơn hết, ông hãy bán đất cho công ty hay cho các rã bánh kia. Sống gần nhà ông, tôi sẽ đặt đường ray đấy. Chuyện đó sẽ làm cho ông điên mất lên. Ông sẽ bán cho công ty chúng tôi chứ, nhà tiên tri. Phải bán hả?
Hắn rất muốn tôi bán đất. Tôi đã nói cho anh biết về đường xe lửa rồi chứ. Anh biết tôi tính sao với đường xe lửa không? Anh biết tôi đã trả lời ra sao không? Ông đã từ chối. Anh nói đúng đấy. Không, kệ sát với chiếc xe lửa đấy. Không là không. Nghe này ông già, tôi tưởng ông là nhà tiên tri. Tôi đến đây không phải để nghe ông kể lể về mấy chiếc xe lửa ấy. Tôi muốn tìm hiểu về ông này. Rõ ràng ông chẳng biết gì cả. Anh đến đây để sỉ nhục tôi đấy à? Hãy cút ra khỏi nhà tôi trước khi tôi nổi giận. Hiểu chứ? Anh đi đâu vậy? Có lẽ tôi nên đi trước khi ông nổi giận. Anh bị sao thế? Sao ngốc quá vậy? Nhanh lên, đưa ta khẩu súng lục đằng kia. Sau lưng anh đấy. Nhanh lên. Đúng rồi đó, đưa đây. Đưa cây súng cho tôi. Gã mà anh hỏi đấy. Chỉ cần hỏi một câu thôi. Hắn mang súng thế này nào. Trước bụng chứ gì. Sao anh không nói trước hả? Tất nhiên ta biết cái gã ấy. Anh đang cất công tìm. Tất nhiên là ta biết hắn. Hắn là đại tá Douglas Mortimer. Mortimer là một tên lính gan gốc. Hắn là tay súng cường nhất ở Caloriat. Một tên lính vĩ đại. Nhưng giờ thì hắn chỉ còn là một sát thủ phi tiền như anh. Bởi vì những chiếc xe lửa chết tiệt. Đem ra nhà ga đi. Ông ta phải lên đường. Đứng lại. Đem vào đi. Đem ra nhà ga. Vào trong đi. Nhà ga.
Just like the games we know. Cứ như là trò chơi vậy. A trick maybe. Cha lão đang tính kế. Một người hành nghề giống tôi sao lại dùng đồ chơi như thế này? Đồ chơi đó sắp cho anh xuống lỗ rồi đấy. Ông đã quên một chuyện, thưa đại tá. Tôi đã bắt nó. Tôi cũng đã bắn nó của anh mà. Tôi đã gây chuyện trước. Chàng trai à, ta đã hành nghề gần 50 năm nay. Có được mấy người làm nghề này thọ đâu chứ? Anh nghĩ anh sẽ làm nghề này được bao lâu? Lâu hơn ông nhiều. Khi tôi bắt được Indio để lãnh thưởng 10.000 đô, tôi sẽ mua một căn nhà nhỏ rồi giải nghệ cũng không chừng. Phải, chắc chúng ta sẽ không gây sự với nhau nữa. Nhưng anh đã quên một chi tiết nhỏ. Chi tiết gì? Tôi cũng muốn bắt Indio. Được thôi, nhưng phải sau tôi. Hay trước anh đi. Hay cùng một lúc. Ông đề nghị thế à? Hợp tác đôi bên cùng có lợi. Tại sao phải thế chứ? Có 3 lý do chính. Trước tiên, chúng ta có 14 tên. Phải, nhiều quá. Quá nhiều đối với tôi. Phải, đông quá khó thắng. Còn lý do thứ hai? Lý do thứ hai. Thứ hai là anh có thể một mình chống lại 15 không? Đừng quên là ta cũng tham gia trò này. Như anh biết đấy, khi có hai thợ săn cùng săn một con mồi, thì họ buộc phải khử nhau trước mà chúng ta không muốn điều đó. Lúc đó đại tá ngủm rồi. Thôi được, tôi sẽ chịu thiệt. Anh cứ lãnh thưởng thằng Indio, còn những thằng kia là phần tôi.
All wrong. Không No, được. Indio's worth $10,000. Thằng Indio đáng Rest giá of the band 10.000 adds đô, up to trong khi much bọn more kia than cộng that. lại giá cao hơn nhiều. Blackie's worth 4, Wild's Blackie worth 4.000, 3, Nino Wu 2. 3.000, Nino's one. Nino 2.000, Nino 1, Well, Frisco's worth 2. Briscoe 2.000. Well, that's Vậy 10,000. tổng cộng 10.000. Yeah, Phải, nhưng there's a few more that add up to thế more nào than cũng that, I'm hơn sure. số đó. How do you know that? Sao anh I have biết? my information, Tôi có nguồn Colonel. tin mà, đại tá. When all said and Khi done, vụ này xong rồi, I might just nhưng take lần you này up on phá your lệ, proposition. tôi vẫn nhận lời đề nghị của ông. Let's drink to this partnership. Chúc mừng sự hợp tác của chúng ta. To the partnership. Hợp tác With và no không tricks, trở of mặt chứ. course. No tricks. Không trở mặt. Now then. Được rồi, You vậy realize, of chắc course, ông we're đã gonna có have cách to đột figure nhập out vào some sao way huy to get cứu. them in the middle. Yep. One from the outside, one from the inside. Nội công, There's ngoại no kích, other way. không còn cách nào khác. One of us will have to join Một trong Indio's hai chúng band. ta phải gia nhập băng Indio. Why are you looking at me when you say Sao one lại of nhìn us? tôi khi nói Because một they trong don't hai know chúng you. ta? Bởi vì Wild chúng sees không me biết and his anh. humble catch on Như fire. thế dễ chia sẻ nội bộ bọn chúng. Tell me, Colonel. Ông nói thử xem, đại tá, sao ông lại bảo tôi trà trộn vào băng Indio? Maybe bring him a Không bunch lẽ of tặng roses? chúng một bó hồng? Well, you could do that, but Anh I'd có thể làm suggest như you thế, take him nhưng tôi đề nghị anh Sancho nên cứu Perez. Sancho Bishi. Who's Sancho Hắn là ai? Perez? A friend of Indio's. Một thằng Right bạn now he's của cooling Indio. off. Hắn hiện He's đang bị cooling giam. off in Alamogordo Hiện đang jail. bị giam ở nhà tù How do you know Alamogo. all this? Sao ông biết mấy chuyện đây? I've got my information Tôi too. cũng có nguồn tin chứ. Naturally, you'll have to Tất arrange nhiên for anh his phải tính cách cứu hắn. release. Naturally. Tất nhiên rồi. Tell me, Colonel, Này đại tá, were you ever young? ông có qua thời trai trẻ không? Yeah. And just as reckless as you. Cũng liều như anh bây giờ vậy. Then one day something happened. Rồi một ngày nọ, một chuyện xảy Made ra life very precious to me. khiến tôi rất quý mạng sống. What's that? Chuyện thế nào? Or is question Vấn đề indiscreet? khó nói lắm, phải không? No. Your question isn't indiscreet. Không, vấn đề không khó lắm. But the answer could be. Nhưng câu trả lời thì rất khó.
Ta nghe nói vì bị tống giam nhận 4 năm cơ đấy. Không, idiot, chỉ có 4 tuần. Không hơn 4 tuần. Ai đây? Willie. Hắn cứu tao ra đấy. Hắn là bạn tao. Sao hắn cứu mày vậy? Mày có hỏi nó không? Phải, anh bạn, sao lại cứu tôi? Các người làm ăn rất khấm khá, cho nên tôi muốn tham gia trong vụ sắp tới để kiếm chút ít. Này anh bạn, để tôi nói anh nghe. Anh đến nhầm lúc tôi đã bố trí đâu vào đó rồi. Ngày mai. Địa điểm là nhà băng El Paso. Cách El Paso không xa có một thị trấn nhỏ là Santa. Ngày mai, Blackie, Chico, Baco và anh nữa, anh bạn, sẽ cướp nhà băng ở Santa Cruz, bắn giết và lấy hết súng ở đó, đặc biệt là ở El Paso. Bọn nó sẽ lo liệu mọi chuyện. Sau khi xong việc, chúng ta sẽ gặp lại ở Las Palmeras. Đi đâu vậy, anh bạn? Trước khi bắn nhau, tôi phải nghỉ ngơi đã. Này anh bạn, câu chuyện anh kể hôm qua nghe buồn cười quá. Nói đùa phải không anh bạn? Ai nói tao đùa hả? Không biết có đúng thế không? Vậy thì mày phải chết. Chuyện gì vậy?